And in 1955, Ngô Đình Diệm, D-I-E-M, became the first president of the South of Vietnam, and he moved to this building to live. And he was the one who decided to rename the building no longer Notre Dame, but Independence Palace. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Long Nguyễn Channel. Các bạn ơi, cũng khá lâu rồi Long không làm những video chia sẻ về kiến thức du lịch. Hôm nay thì Long quay trở lại với một nội dung mà Long nghĩ sẽ rất là thiết thực cho các bạn luôn. Đó chính là chia sẻ cho các bạn nội dung thuyết minh về tổng quan của Dinh Độc Lập, một trong những điểm tham quan thú vị trong chương trình Sea Tour Sài Gòn, chương trình tham quan thành phố Hồ Chí Minh. Cái nội dung chia sẻ ngày hôm nay thì Long sẽ chia làm 3 phần chính như sau. Thứ nhất, đó là những thao tác nghiệp vụ cần thiết mà hướng dẫn viên chúng ta cần nắm trước khi thực hiện quá trình thuyết minh. Thứ hai, đó chính là giới thiệu về dàn ý cơ bản của bài thuyết minh về tổng quan Dinh Độc Lập. Và cuối cùng đó chính là bài demo thuyết minh tổng quan về Dinh Độc Lập bằng tiếng Anh. Đầu tiên là những thao tác nghiệp vụ rất quan trọng mà Long nghĩ hướng dẫn viên chúng ta nên nắm trước khi chúng ta thực hiện bài thuyết minh. Thông thường sau khi qua khỏi cổng soát vé thì hướng dẫn viên đưa khách vào trong Dinh Độc Lập. Một số hướng dẫn viên có khuynh hướng là sẽ đưa thẳng khách vào bên trong luôn và thực hiện bài thuyết minh ở trong đó. Nhưng mà Long nghĩ là chúng ta nên tận dụng cái không gian bên ngoài để chúng ta thực hiện bài thuyết minh tổng quan thì nó sẽ hay và ý nghĩa hơn. Và khách cũng có thể quan sát được đối tượng tham quan một cách rõ ràng hơn. Một trong những thao tác nghiệp vụ rất quan trọng của hướng dẫn viên trước khi chúng ta thực hiện bất kỳ bài thuyết minh nào đó chính là chọn vị trí đứng. Ông xin nói lại một lần nữa, đó chính là việc chọn vị trí đứng. Như vậy hướng dẫn viên chúng ta phải chọn cái chỗ nào để chúng ta đứng và cho đoàn khách chúng ta đứng để có thể dễ dàng quan sát được đối tượng tham quan. Đối với Dinh Độc Lập thì công trình này có một góc quan sát rất là rộng, cho nên là chúng ta đứng ở chỗ nào phía trước dinh chúng ta cũng có thể dễ dàng thấy nó. Đối với những công trình nhỏ hơn, không gian hẹp hơn thì các bạn phải chọn vị trí nào cho phù hợp nhất. Quay trở lại với Dinh Độc Lập thì các bạn nên chọn cái vị trí nào mà nó mát mẻ, có bóng cây cho khách chúng ta tập trung. Tuy nhiên nên nhớ một điều là cái vị trí đứng của chúng ta và đoàn của chúng ta không nên chắn đường những đoàn khách khác. Đây là điều rất quan trọng các bạn nhớ ha, thể hiện cái sự tôn trọng của chúng ta đối với những đoàn khách khác nữa. Bây giờ chúng ta sẽ nói về vị trí đứng của hướng dẫn viên so với đoàn khách của mình. Nếu như bạn đi những cái đoàn nhỏ lẻ từ 2 tới 5 khách thì việc này rất đơn giản, các bạn có thể dễ dàng linh động vị trí đứng của mình như thế nào để cho khách có thể dễ dàng nghe được cái bài thuyết minh của bạn, đồng thời dễ dàng quan sát đối tượng tham quan và đồng thời các bạn cũng cảm thấy thoải mái và thuận tiện nhất khi chúng ta thuyết minh. Tuy nhiên nếu đoàn lớn hơn 10 người, 20 người, thậm chí là 30, 40 người thì phải làm sao? Và đây là gợi ý của Long. Giả sử như tấm bản đồ ở phía sau lưng của Long chính là Dinh Độc Lập thì đây chính là vị trí mà các bạn nên đứng ha. Lưng chúng ta sẽ đối diện với lại Dinh Độc Lập và đoàn khách sẽ đứng trước mặt chúng ta, có thể quay thành hình vòng cung như thế này để khách vừa có thể quan sát được hướng dẫn viên thuyết minh và vừa có thể dễ dàng nhìn thấy đối tượng tham quan. Đó chính là Dinh Độc Lập ở phía sau lưng của hướng dẫn viên. Sau khi mà chúng ta đã tập trung được đoàn khách rồi và đã có một vị trí đứng rất là phù hợp rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến phần tiếp theo rất quan trọng luôn, đó chính là thuyết minh. Nhưng mà trước khi thuyết minh thì các bạn lưu ý đến những vấn đề như sau. Thứ nhất là giọng nói, thứ hai là ngữ điệu, thứ ba là ngôn ngữ cử chỉ. Và cuối cùng không kém phần quan trọng đó chính là nội dung bài thuyết minh ngắn gọn, xúc tích. Kết hợp tất cả những yếu tố đó lại để làm cho bài thuyết minh của chúng ta thực sự cuốn hút và tập trung được cái sự lắng nghe của du khách. Bây giờ thì Long sẽ chia sẻ với các bạn dàn ý cơ bản của bài thuyết minh về tổng quan của Dinh Độc Lập. Các bạn cần lưu ý những mốc lịch sử quan trọng như sau. Năm 1858, thực dân Pháp chính thức xâm lược Việt Nam. Năm 1868, tức là 10 năm sau, thì họ đã hoàn toàn chiếm được 6 tỉnh Nam Kỳ, lúc bấy giờ gọi là Nam Kỳ lục tỉnh, và bắt đầu cho xây dựng rất nhiều công trình ở Đông Dương cũng như là ở Cochin China, cách gọi của người Pháp và miền Nam Việt Nam lúc bấy giờ. Và công trình dinh thự Notre Dame được ra đời là một trong những công trình đầu tiên mà người Pháp xây dựng ở Sài Gòn. Năm 1945, người Nhật sử dụng dinh Notre Dame làm văn phòng chính thức của họ ở Đông Dương trước khi họ bại trận trong cuộc chiến tranh thế giới lần thứ hai. Năm 1954, sau chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, thực dân Pháp rút khỏi Việt Nam và dưới hiệp định Geneva thì Việt Nam tạm thời bị chia cắt làm hai miền, lấy vĩ tuyến 17 làm ranh giới. Từ vĩ tuyến 17 trở ra thuộc chính thể Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và từ vĩ tuyến 17 trở vào thuộc chính thể Việt Nam Cộng Hòa. Năm 1955, Ngô Đình Diệm trở thành tổng thống đầu tiên của Việt Nam Cộng Hòa và ông di chuyển vào trong dinh Notre Dame để làm việc và sinh sống. Ông cũng chính là người đổi tên dinh Notre Dame thành Dinh Độc Lập. Năm 1962, trong một cuộc đảo chính nhằm lật đổ chính quyền của Ngô Đình Diệm thì cánh trái của dinh Notre Dame bị phá hủy nghiêm trọng.
Với lý do không thể khôi phục được, Tổng thống Ngô Đình Diệm quyết định cho san bằng dinh Norodom để xây dựng lên đó một công trình dinh độc lập mới trên nền đất cũ. Công trình dinh độc lập mới được xây dựng từ năm 1962 cho đến năm 1966. Tuy nhiên, vào tháng 11 năm 1963, trong một cuộc đảo chính khác, Tổng thống Ngô Đình Diệm cùng với em trai của mình là ông Ngô Đình Nhu bị ám sát. Chính vì vậy mà ông không thể sống trong dinh cơ mơ ước của mình. Vào ngày 31 tháng 10 năm 1966, Nguyễn Văn Thiệu lúc bấy giờ là Chủ tịch Ủy ban Lãnh đạo Quốc gia của Việt Nam Cộng Hòa đã tham gia vào lễ khánh thành dinh độc lập. Đúng một năm sau, cũng vào ngày 31 tháng 10 năm 1967, ông nhậm chức tổng thống và trở thành vị tổng thống thứ hai của Việt Nam Cộng Hòa. Ngay sau đó, ông cùng với gia đình di chuyển vào trong dinh độc lập để sinh sống cho đến ngày ông từ chức 21 tháng 4 năm 1975. Sau khi Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu từ chức vào ngày 21 tháng 4 năm 1975 thì còn hai đời tổng thống ngắn ngủi nữa. Người thứ ba là Trần Văn Hương từ ngày 21 tháng 4 cho đến ngày 28 tháng 4 và cuối cùng là ông Dương Văn Minh từ ngày 28 tháng 4 cho đến ngày 30 tháng 4 năm 1975. Vào buổi sáng lịch sử ngày 30 tháng 4 năm 1975, hai chiếc xe tăng mang số hiệu 843 và 390 của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam đã lần lượt hút đổ cánh cổng phụ và cổng chính của dinh độc lập. Ngay lúc đó, đại đội trưởng Bùi Quang Thận từ chiếc xe tăng 843 đã nhanh chóng di chuyển lên nóc của dinh độc lập để thay thế lá cờ của Việt Nam Cộng Hòa bằng lá cờ của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam. Và ngay sau đó, Tổng thống Dương Văn Minh cùng với hội đồng nội các của ông đã tuyên bố đầu hàng vô điều kiện, đánh dấu sự sụp đổ của chế độ Cộng Hòa và chấm dứt cuộc chiến tranh kéo dài 21 năm. Và các bạn ơi, như đã hứa, bây giờ Long sẽ demo một bài thuyết minh về tổng quan dinh độc lập bằng tiếng Anh cho các bạn nghe thử nha. Good morning ladies and gentlemen, welcome to the first destination of our city tour today. We are now visiting the Independence Palace, formerly known as Notre Dame Palace or Presidential Palace. But before talking further about this construction, I would like to give you some information related to this building, something related to the history of Vietnam. In 1858, the French colonists started invading Vietnam. 10 years after that very short time, they totally occupied 6 provinces in the south of Vietnam, and they started building a lot of constructions, a lot of buildings in the whole country. And the Notre Dame Palace was one of the first construction they built in Saigon. Here is something interesting. Located on the same location of that current building, dating back to the middle of 19th century, there was another building, which is the original building known as Notre Dame Palace, the one I had just mentioned earlier. Right, so Notre Dame Palace was built to serve for the Governor General of Cochin, China. Cochin, China is the way that the French called the south of Vietnam during the colonial time. By the way, this is the picture of the Notre Dame Palace, which is really beautiful. So what happened with this building? I would like to tell you more. In 1945, the Japanese took over the building and used it as an office in Vietnam. But right after that, they had to return back to the French because they felt in the World War II. In 1954, after the victory of Dien Bien Phu, the French totally got defeated, and the country was temporarily divided into two different parts under the Agreement of Geneva, and they used parallel number 17 as a border between North and South. And in 1955, Ngô Đình Diệm, D-I-E-M, became the first president of the South of Vietnam, and he moved to this building to live. And he was the one who decided to rename the building no longer Notre Dame, but Independence Palace. In 1962, in the coup attack to take over Diem's regime, the left side of the building was heavily damaged by bomb. Luckily, Diem still survived, and he decided to demolish the whole building in order to make way for a whole new building. The new Independence Palace was built in between 1962 and 1966. Unfortunately, in November 1963, both Diem and his younger brother Ngô Đình Nhu were assassinated. That's why he could not live in his dream's house. On October 31st, 1966, Nguyễn Văn Thiệu, Thieu, who later became the second president of the South of Vietnamese government, attended the inauguration of the whole new Independence Palace. On the same date, 1 year later, on October 31st, 1967, Nguyễn Văn Thiệu officially became the second president of the South Vietnam. Right after that, he and his family moved to the building to live until he resigned on the 21st of April, 1975. After Thieu's resignation, there were two more presidents. They are very short-term residents. The third one was Trần Văn Hương,
was the president for only 1 week, and the last one, Dương Văn Minh, M-I-N-H, he was the president for less than 3 days. At 10:45 in the morning on April 30, 1975, there was a tank numbered A43 from National Liberation Front of the South bursting through one of the secondary gates of the building. Immediately, its commander, Lieutenant Bùi Quang Thận, T-H-A-N, Thận, ran immediately to the top of the buildings to replace the flag of the South Vietnamese government by the flag of National Liberation Front of the South. And Dương Văn Minh, the last president, and his cabinet members surrendered unconditionally. And then the war officially ended. Well, that is my short introduction to the buildings. Now, let's follow me to go to the tanks and the aircraft over there where I can give you much more information. Các bạn ơi, như vậy Long vừa chia sẻ xong cho các bạn về nội dung thuyết minh về tổng quan của Dinh Độc Lập. Long hy vọng nội dung hôm nay rất là hữu ích cho công việc trong tương lai của các bạn ha. Các bạn hãy xem đây giống như một bài tham khảo để chúng ta có thể phát triển một cái bài thuyết minh hay hơn và sống động hơn. Cảm ơn các bạn rất nhiều và đừng quên ủng hộ Long bằng cách like, share, đăng ký kênh để nhận được những video mới nhất của Long vào thứ Ba và thứ Bảy hàng tuần các bạn nha. Xin chào tạm biệt.